tức là hoan hỷ được chào đón sự tiếp chuyện của thầy, cho nên Thượng tọa Thích Văn Phong, cho nên mình chào đón thầy một tràng pháo tay để thầy chia sẻ mình những thông tin ở đây. Dạ, xin chào tất cả quý thầy cô và tất cả các bạn thân mến, và đặc biệt là không bây giờ là sinh viên nhưng mà đây là những giáo sư tiến sĩ trong tương lai, những ông bà chủ của đất nước. Trước nhất là xin trân trọng giới thiệu tôi phẩm gì ở trong đạo Phật gọi là thượng tọa. Tôi ở chùa hơn nửa thế kỷ rồi, từ năm 69 là tôi vào chùa. Đó thì hiện nay tôi công tác hai đơn vị trong giáo hội trung ương. Thứ nhất là bên viện nghiên cứu Phật học, trưởng khoa lịch sử Phật giáo Việt Nam. Lịch sử thì gồm lịch sử Phật giáo thế giới, lịch sử Đông Bắc Á hay là lịch sử Trung Việt Nam, vân vân. Tôi thì Phật giáo Việt Nam, và đặc biệt là tôi chuyên viết về tiểu sử nhân vật Phật giáo Việt Nam và làm từ điển. Đơn vị thứ hai đó là thông tin truyền thông trung ương giáo hội, tôi phụ trách Phật giáo quốc tế. Cho nên các bạn nào muốn đọc bài viết của tôi, muốn biết tôi thì vào Google gõ vào Thích Dân Phong, Thích Vân Phong thì sẽ thấy có phát lệnh truy nã toàn cầu. Bây giờ chúng ta đến ngôi chùa này thì chúng ta nên tìm hiểu về ngôi chùa này và rất nhiều thông tin. Nhưng mà xin thưa với quý vị, tôi là người đang viết toàn bộ lịch sử của ngôi chùa này cũng như là nhân vật ngôi chùa này. Ngôi chùa này nó gắn liền với cái sự kiện mở đất và phát triển cái vùng đất phía bên này dân tộc Hậu. Thưa quý vị, trước nhất là chúng ta xác định cái niên đại căn cứ vào Sở Văn hóa, họ làm hồ sơ để họ gửi vào Bộ Văn hóa của Hà Nội để xin được công nhận là di tích cấp tỉnh. Đó thì nguyên nhân có ngôi chùa này là do đệ nhất thơ văn trong Tao Đàn Chiêu Ân Các Đi Tu. Đó là cái pho tượng ngồi đây. Họ tức là bà Thiếp của tổng cách Mạc Thiên Tích lãnh đạo chính quyền là thứ hai Đi Tu, cho nên ông dựng cái chùa này năm 1750. Và bà mất 1761. Đó thì hiện nay ngôi chùa này còn lưu giữ được ba ngôi vật, ba cái báu vật quý báu của tỉnh Kiên Giang nói chung và Hà Tiên. Thứ nhất là những cây cột đá đó, cột vuông đấy, là nguyên thủy cái am của sư bà đấy, tới bây giờ vẫn còn. Sở Văn hóa ghi niên đại vào trong cây cột đấy. Và cái báu vật thứ hai đó là ba cái pho tượng phải nói là quý lắm, thuộc là quốc bảo chứ không phải bình thường. Đó là ba pho tượng Ngọc Hoàng Thượng Đế Nam Tàu Bắc Đậu, được tổng trấn Hà Tiên Mạc Thiên Tích lãnh đạo chính quyền đời thứ hai đã thỉnh về từ bên Quảng Đông Trung Quốc về đây và xây cái điện Ngọc Hoàng 1752. Xin thưa là vật liệu để cấu tạo thành cái tượng này, cái sườn bên trong là bện bằng tre, rồi bắt đầu tô giấy bầu lên đó, rồi bắt đầu là hoa văn họa tiết sơn son thép vàng, tới bây giờ vẫn còn bảo lưu tốt, rất tốt. Và cái báu vật thứ ba đó là cái pho tượng Phật bằng đồng năm 1758, tới bây giờ vẫn còn đang thờ ở cái điện thờ Phật cũ đó, cái điện cũ. Ở bên ngoài chúng ta ngó vào là cái nhà nho nhỏ cũ kỹ phía bên tay phải đó. Và báu vật thứ tư rất tiếc là do chiến tranh, trong đó có nội chiến thì không còn tồn tại và không ai nhìn thấy nó được. Tuy nhiên ở Bình Định, quý vị nào các bạn có dịp mà hướng dẫn khách đi du lịch ở Bình Định thì cái tổ đình chùa Thập Tháp xem như tổ đình của Phật giáo Nam Bộ, nó có từ cuối thế kỷ thứ 17. Thì ở đó còn lưu giữ một bộ tam tạng kinh điển do tổng trấn Hà Tiên Mạc Thiên Tích cúng.
bây giờ còn 1.200 quyển giữ rất là tốt. Đó là báu vật của chùa này, mà ở Bình Định còn nhưng mà ở đây không còn, ở đây ít nhất cũng mấy bộ. Đại khái. Và cái ngôi chùa này trải qua biến thiên, nó rất là được trùng tu nhiều lần. Và xin thưa với các bạn để tôi khẳng định lại điều này, bởi vì ở trên mạng này, ví dụ như quý vị mà không rõ được cái nguồn gốc, có khi là nó bị lệch. Gần đây có cái thông tin cho rằng cái ngôi chùa này không phải nằm ở vị trí này, mà nó nằm phía bên kia. Có tài liệu như thế. Và ngôi chùa này là nằm trên cái tao đàn Chiêu Anh Cát và cái Văn Miếu Khổng Tử. Họ nói rằng là Văn Miếu Khổng Tử, cái nhà thờ Khổng Tử đó tên là Thủ Đức Hiên. Trong khi đó tôi căn cứ vào tài liệu ở bên Trung Quốc, Đài Loan và một số nơi họ viết bằng tiếng Trung, thì Thủ Đức Hiên tức là cái hiệu của ông chứ không phải là cái nhà. Nhưng mà cái người mà diễn dịch đó, đăng ở trên mạng đó, không biết họ có biết chữ Hán hay không. Họ nói Hiên là nhà, có nghĩa là Thủ Đức Hiên tức là cái nhà thờ Khổng Tử. Và cái người mà cho rằng cái ngôi chùa này nằm ở bên kia núi Đề Liêm đó, không biết họ căn cứ vào đâu. Trong khi đó tôi có văn bản bằng chữ nôm của Trịnh Hoài Đức viết gia định thành thông chí những ngôi chùa của đất Nam Bộ. Thì phía bên kia bây giờ gọi là núi Đề Liêm có cái tháp 7 tầng đó, sắp tới chúng tôi sẽ phục dựng lại. Ngôi chùa đó rất quan trọng đối với chuyện tao đàn Chiêu Anh Cát và phát triển đất Hà Tiên này. Thì theo tài liệu của Trịnh Hoài Đức viết đó, thì cái chùa đó tên là chùa Bạch Tháp, núi tên là núi Vân Sơn. Hòa thượng trụ trì ở đấy là gốc ở Bình Định, là pháp tôn của sư tổ Nguyên Thiều ở chùa Thập Tháp. Ông là một nhân vật quan trọng trong tao đàn Chiêu Anh Cát 1736, và ông mất năm 1737. Trịnh Hoài Đức viết là quả tán nhục thân của ông rồi thu lượm xá lợi cất tháp 7 tầng để thờ. Và Trịnh Hoài Đức còn nói chi tiết cái núi Vân Sơn này xung quanh là đầm lầy, sen, năng, có rất nhiều thức ăn cho chim cò, đặc biệt là có hạt màu đen và có khỉ mặt màu xanh. Đại ý là như thế. Trở về với vấn đề, ở đây tôi đã lắng tai nghe khách hành hương cũng như là những người thuyết minh về du lịch, phần lớn là không có tư liệu, do đó chỉ là dựa vào tiểu thuyết và tuồng cải lương áo cưới trước sân chùa, cũng như là bài ca vọng cổ tiếng chuông chùa Phù Dung. Thưa quý vị, sư bà Phù Dung ở đây là một nhân vật nổi tiếng để đóng góp rất lớn trong cái thời kỳ khai quang lập ấp ở đây. Có thể nói là góp phần để mà khai mở dân ký, bước đầu mở đất ở đây. Cho nên là chúng ta đến đất Hà Tiên, chúng ta nghe truyền tụng rằng Hà Tiên đất Phật người hiền, xứ huyền ca văn hiến. Sư bà Phù Dung tức là trong tuồng cải lương gọi là nàng Xuân Tự với ông tổng trấn là tố quan trọng trong cái sự mà làm nên kỳ tích này. Thế thì trước nhất là chúng ta phân tích về cái ý nghĩa của cái tuồng cải lương mà tác giả muốn nói đến cái gì. Tuồng cải lương áo cưới trước sân chùa, tác giả là nhà thơ Kiên Giang tên là Hà Quy Hà. Nó ra đời năm 1958. Trong tuồng cải lương này, người ta dựa vào tiểu thuyết, người ta có hư cấu ba nhân vật không có thật. Thứ nhất là chàng Tô Châu, thứ hai là nàng Phương Thành, thứ ba là cái bà lão mù ở làng chài mà nàng Xuân Tự cũng như là nàng Phương Thành gọi bằng mẹ. Thế thì thưa quý vị, tác giả người ta bố cục cái tuồng cải lương như thế này. Có nghĩa là nàng Xuân Tự tức là cái pho tượng đang ngồi đây, không phải đặt cái tình yêu đơn phương giữa bà với ông tổng trấn, mặc dù bà là vợ, nhưng mà tác giả người ta làm vậy đó. Không phải đặt cái tình yêu đơn phương giữa bà với ông tổng trấn, mà bà còn hứa hôn và yêu đậm đà, yêu tha thiết đối với chàng Tô Châu. Mà chàng Tô Châu là ai? Tô Châu tức là núi Tô Châu. Ở đây có cái cầu Tô Châu, núi Tô Châu. Mà núi Tô Châu là tiêu biểu cho đất nước của Hà Tiên.
Rồi khi ông tổng trấn rước dâu thì không phải là rước nàng Xuân Tự mà là rước nàng Phương Thành. Mà Phương Thành tức là cái tên của cổ thành Hà Tiên. Và cái bà già mù ở làng chài mà Xuân Tự cũng như Phương Thành lộ bằng mẹ là đại biểu cho người dân làng chài. Mà dân làng chài nghèo khó, một nắng hai sương, tay lắm chân bùn. Sư bà Phù Dung ở đây tức nàng Xuân Tự, con của một danh tướng di thần nhà Lê Nguyễn Đình Tú ở Thanh Hóa, cũng gọi là Nguyễn Nhi tiên sinh, là bởi vì ông là một nhà giáo ưu tú. Ông là người có công đặt nền móng giáo dục ở đây, bà mẹ con mẹ từ bé. Vậy cho nên người mẹ đó là người ta hương tấu để chứng minh cho thấy rằng đối với trí tuệ siêu phàm của hai người tổng trấn Mạc Thiên Tích và thứ thiếp Nguyễn Thị Xuân và đức độ tuyệt vời, người lãnh đạo chính quyền uy quyền tối thượng mà coi dân nghèo khó một nắng hai sương như là cha mẹ của mình. Cho nên cái tuồng cải lương này tác giả muốn nói lên cái tình yêu quê hương đất nước con người, nó nhân rộng lên thành cái nghĩa cử từ bi bác ái, chứ không phải là cái tình yêu đơn phương giữa nam nữ vợ chồng. Đại khái như thế. Tuồng cải lương ở cái bà Cao Vọng Cổ tiếng chuông chùa Phù Dung cũng trích đoạn nó gọn lại. Vì thời gian có hạn, do đó thì chúng tôi không thể nói nhiều. Có dịp nào có thể là chúng ta bên nhau tách trà ban đêm thì có thời gian nói chuyện nhiều hơn, kể cả là nói chuyện về cái bước đầu mở đất, tại sao có cái đất đồng bằng sông Cửu Long này. Và bây giờ ví dụ như các bạn dẫn khách du lịch đến đây, người ta hỏi cha đẻ của Tây Đô là ai, quý vị trả lời sao? Chứng tỏ chúng ta không có từng tài liệu. Cha đẻ của Tây Đô chính là Mạc Thiên Tích, lãnh đạo chính quyền đời thứ hai đây. Đến đời của ông thì nó mới đủ cái điều kiện dân số cũng như là con người, sự nghiệp về hành chính, cho nên là ông mới là lập cái khu hành chính gọi là Trấn Giang. Trấn Giang tức Cần Thơ, Tây Đô bây giờ. Xin ngắt lời tại đây, chúc cho tất cả quý thầy cô cũng như các bạn luôn là coi như là thành tựu cái ý nguyện của mình để phát triển du lịch, tức là phát triển kinh tế xã hội cho đất nước. Xin chào, tạm biệt. Phải nói là hôm nay em cũng như quý thầy cô và các bạn rất là có duyên và được thầy thượng tọa Thích Văn Phong có chia sẻ một vài cái thông tin rất là bổ ích về ngôi chùa cũng như lịch sử của vùng đất này. Rất cảm ơn của thầy, những tình cảm của thầy, và chúc thầy luôn được vui vẻ, bình an, gặp nhiều may mắn trong năm mới. Cảm ơn thầy, xin được tạm biệt thầy. Dạ, tôi cũng xin ham nói quá, nói một tí xíu nữa, không làm tốt. Thưa quý vị, vừa qua Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên là Bộ trưởng Công an cũng như là thường trực Ban Bí thư của Trung ương Đảng đến đây lễ Phật thắp hương, và không biết sao ông lại khấn vái đức ông Quốc lão Mạc Thiên Tích rất lâu và có lời lễ bái nữa. Nên thì tại vì là tôi có chia sẻ với Đại tướng Lê Hồng Anh rằng Quốc lão Mạc Thiên Tích cũng là tổng trấn Mạc Thiên Tích, là người lãnh đạo thiên tài kiệt xuất, nhà chiến lược nhiều lĩnh vực, có thể nói là chiến lược toàn diện, văn hóa, giáo dục, kinh tế, xã hội, quân sự, chính trị. Cái nổi bật của ông đó là xem như bậc thầy tổ vĩ đại về kinh tế, ngoại thương, tài chính và tiền tệ. Cho nên chú Nguyễn coi ông giống như là người thân, đã giao trọng trách cho ông đúc tiền ở tại đây. Mà cái đồng tiền đó giao dịch không phải là quốc nội mà là giao dịch quốc tế. Vậy cho nên là các bạn ở đây nếu mà có ai làm về kinh tế ngoại thương cũng như là tài chính tiền tệ thì là thắp hương lễ bái tổ sư. Dạ, cảm ơn các bạn lắng tai nghe. Dạ, cảm ơn. Dạ, cảm ơn thầy. Chúng ta trang bị sự có dịp nào lấy cái số điện thoại. Dạ. Có dịp nào chúng ta ngồi với nhau tách trà. Dạ. Tại vì thầy có cái kho thông tin lưu trữ khá nhiều. Để thành ra là có dịp chúng ta bên nhau tách trà. Hôm nay như thế này đăng là ký ăn cơm ở đây. Dạ. Đó rồi chúng ta có thể chia sẻ nhiều, mà đặc biệt là cái thế mạnh của chú Trịnh và chú Nguyễn, thế hệ thanh thiếu niên thời đại Hồ Chí Minh chúng ta chưa được khai thác nhiều, mà đây là được đi tổ chức tọa đàm hội thảo nội bộ rất là nhiều. Hôm nay là chúng em là rất là có duyên và rất là hoan hỷ được thầy chia sẻ. Dạ, cảm ơn thầy. Dạ.